Bánh canh cá tôm giò heo, đậm đà, hấp dẫn và đầy vui vẻ. Bạn đã bao giờ thấy bánh canh biết nhảy múa chưa? Không hề đùa đâu, mỗi khi những sợi bánh canh trắng ngần, mềm mịn được thả vào nồi nước dùng sôi sùng sục, chúng như đang vui vẻ nhảy múa, tạo nên một điệu nhạc ẩm thực tuyệt vời. Và khi bạn thêm vào những ngôi sao là cá, tôm và giò heo, nồi bánh canh của bạn sẽ trở thành một buổi hòa nhạc thực thụ, nơi mà từng hương vị hòa quyện với nhau, khiến mọi người chỉ muốn thưởng thức ngay lập tức. Bánh canh cá tôm giò heo là một món ăn đậm đà, hấp dẫn trong ẩm thực Việt Nam. Hãy tưởng tượng bạn đang ngồi bên nồi bánh canh nóng hổi, thơm lừng, với những miếng cá tươi ngon, tôm giò ngọt và giò heo béo ngậy. Chỉ cần nghĩ đến thôi là đã thấy thèm rồi, phải không nào? Vào bếp ngay thôi. Chuẩn bị nguyên liệu: 500g bánh canh trụng qua nước sôi vớt ra, 250g giò nạc đã cắt miếng vừa ăn, 150g tôm tươi, 250g cá lóc đã lột da, tất cả rửa sạch bằng nước muối loãng và chanh để ráo. Giò nạc luộc sơ qua nước sôi để loại bỏ bọt bẩn, sau đó rửa lại bằng nước lạnh. Tôm và cá luộc chín vớt ra đĩa. 150g hẹ, 1 củ cà rốt, 1/2 củ cải trắng, tất cả rửa sạch hẹ cắt khúc, củ gọt vỏ cắt khoanh. 4 cọng hành lá phần gốc cắt khúc phần là cắt nhỏ, 5 tép tỏi và hành tím băm nhuyễn phi thơm, 2 trái chanh trẻ 4, 2 trái ớt cắt lát. Dầu olive, nước mắm, tiêu đen, muối hồng, đường nâu và gia vị khác theo khẩu vị gia đình. Nấu nước dùng: trong một nồi nước đun sôi, cho vào giò nạc, 1 củ hành tây và 3 tép hành tím cho ngọt nước. Trong khi chờ giò chín mềm, tôm bóc vỏ, bỏ chỉ lưng, cá gỡ bỏ xương, xé thịt cá thành miếng vừa ăn. Tiếp tục xào thơm cá với hành tím và tỏi băm, nêm một chút nước mắm và tiêu cho thấm vị. Bây giờ giò nạc đã chín, thêm cà rốt và củ cải trắng vào nồi nước dùng, đun nhỏ lửa khoảng 15 phút. Nêm thêm chút gia vị cho phù hợp là hoàn thành món ăn. Trình bày thưởng thức: cho ít bánh canh cùng các loại tôm, cá và hẹ cắt khúc vào tô. Múc hỗn hợp nước dùng gồm giò nạc và củ, rắc hành lá lên trên, có thể thêm ít tiêu xay và ớt nếu thích ăn cay. Nhìn tô bánh canh hấp dẫn quá, thưởng thức ngay thôi. Mỗi lần thưởng thức, bạn sẽ cảm nhận được sự kết hợp hoàn hảo giữa các nguyên liệu, tạo nên hương vị độc đáo và hấp dẫn. Còn gì tuyệt vời hơn khi ngồi quây quần bên nhau, nhâm nhi tô bánh canh nóng hổi, kể cho nhau nghe những câu chuyện vui buồn trong cuộc sống. Hãy thử nấu món bánh canh cá tôm giò heo nạc theo công thức này và tận hưởng những khoảnh khắc vui vẻ, đáng nhớ bên gia đình và bạn bè. Chúc bạn thành công và hẹn gặp lại trong những món ăn hấp dẫn tiếp theo.